dấu ơi, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không? Em mong chờ anh đến bên em. Từng phút em mong chờ thôi mãi luôn như mơ. Yêu nhau mãi luôn nhé em, đừng xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Sáng tươi vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gai, ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé. Say men tình ai, em yêu dấu ơi, tình anh đã trao em rồi. Cuộc đời thật nên thơ. Tình yêu em luôn sắt son, không bao giờ gian dối. Điều gì người yêu anh ơi biết không? Em mong chờ anh đến. Mãi luôn như mơ người yêu ơi. Yêu nhau mãi luôn nhé em, đừng xa cách hai phương trời. Đêm nay chúng ta có nhau, cuộc đời chúng ta có nhau. Em ơi hãy tin, dù cuộc đời còn buồn phiền nhiều, em luôn có anh, ta luôn có nhau mãi mãi. Còn nhiều trong gái ta yêu nhau yêu mãi luôn nhé em. Có nhiều mãi mãi. Em ơi sát vai với nhau, cùng đi hết bao đau buồn. Tương lai vẫn luôn sáng tươi, vẫn mong chờ đôi ta. Em yêu ơi, dù còn nhiều trong gái, ta yêu nhau yêu mãi.
Tay đàn trong tay vui hát ca, một ngày đẹp trời cùng bên nhau. Ha
nồng say bên nhau tình yêu ngất ngây. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Ha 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 ha. Ngày vui hạnh phúc có em và có anh, bên nhau ta ước thề mãi yêu và yêu mãi, yêu thương trọn muôn đời. Trong vườn xuân
Hôm nay tôi sẽ ra cả lễ thằng hôn cho hai cháu thì trước mắt tôi xin đại diện họ nhà ta chúc bao nhiêu tết là có những thằng quà là có sáu quả, một quả đậu, một quả cà, một quả cầm cao, hai quả mắm. Miếng trầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em dìa với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo. Quý nhau là tấm lòng son, gian nan vẫn giữ vẹn tròn thủy chung. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Em ơi, hai vợ chồng mình nhớ thương nhau suốt đời nghe em. Bao năm chung sống thuận hòa, bao năm tình nghĩa mặn mà đậm đà lửa hương. Dù đời một nắng hai sương, dù đời một nắng hai sương, có nhau ta có thiên đường tình yêu. Đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông, đồng lòng tác cạn biển đông. Đây là mẹ đi con, nó bụng quá luôn. Xíu à, lâu nè, đại diện đi rồi giờ má bệnh. Nhỏ nữa. Ừ, dạ, nhìn má con thấy không? Duyên ơi. Dạ. Dạ, hỏi đi con, cái gì nó tài tao vậy? Cháu giờ vậy thôi, không có nhiều. Dạ rồi, giờ bây giờ mình xin đại diện với chàng trai nha. Dạ rồi, cũng lấy nhà máy cho con cũng nha. Cuộc đời đây. Dạ. Rồi chúc mừng cho hai xu gia á. Hai cháu em. Vô anh. Cảm ơn. Bài đó. Chắc không có gì đâu, giờ mình làm theo hết đi. Nếu mà không có gì đóng góp thêm thì tôi xin đại diện họ nhà trai xin kính thỉnh trước là ông bà cô bác lớn ở họ nhà gái và quý vị quan khách để đưa ra cháu về nhà chồng trước và biết cái gia đình của tình nghĩa thông gia, sau đó mình dùng một bữa cơm thân mật. Ngày hôm nay anh đã ở đây bước bên cạnh em, cầm tay em giữa lời hát vang
mừng ta hạnh phúc. Lòng vui lắm em biết không em, hôm nay anh đã là chú rể, được yêu em và được em yêu, còn gì vui bằng. Nhiều năm qua anh đã ước ao có ai kề bên, cùng chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Chia nhau ngọt bùi đắng cay buồn vui cuộc sống. Và em đến như nắng lung linh, em đã cho tim anh rung động, em xua tan những ngày buồn chán cô đơn của anh. Ngày hôm nay anh là chú rể sẽ đeo cho em chiếc nhẫn chân thành, ước mong rằng hai chúng ta không thể xa cách. Hãy cho anh những ngày hạnh phúc và những đứa nhóc ê à nói cười dưới ngôi nhà nhỏ xinh của hai chúng ta. Ngày hôm nay anh là chú rể khẽ hôn đôi môi ấm áp em cười giữa bao người đang chúc cho ta ngày hạnh phúc. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cảm ơn em đã là cô dâu và cảm ơn em vẫn luôn bên cạnh, cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Cầm tay anh đi chung đến cuối cuộc đời. Duyên hồng tươi tươi thắm, kết môi duyên hồng tươi.
xa xa bầy tre thơ chào nắng sớm cùng đùa reo ca hát. Em là nàng dáng tiên hồng đôi môi nụ cười thơm lúa mới, tay anh chờ đón em người anh thương kết môi duyên hồng tươi tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. Đêm nay chẳng gặp mấy tròn với thời gian, đêm nay sông tràn dâng mùa hoa bướm say tìm về gió mùa xuân. Quê anh thắm xanh bao nhiêu cô gái vui mời chào. Xa xa bầy tre thơ chào nắng sớm cùng đùa reo ca hát. Em là nàng dáng tiên hồng đôi môi nụ cười thơm lúa mới, tay anh chờ đón em người anh thương kết môi duyên hồng tươi tươi thắm kết môi duyên hồng tươi. Nhìn máy giùm em cái ạ. Dạ rồi. Dạ. Cô dâu Mỹ Duy sẽ được phép bắt đầu. Xin hân hoan chào đón toàn thể quý vị khách quý cùng Vân Phi nhỏ đã về tham dự trong buổi lễ thành hôn của quý vị Trọng Phúc và cô dâu Mỹ Duy trong buổi sáng hôm nay. Lời nói đầu tiên cho phép cô đặng cùng với nữ MC Ngọc Mai xin được gửi đến tất cả quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời chào mừng tình thương và nồng nhiệt nhất. Vâng, và kính thưa tất cả quý vị, tình yêu luôn là đề tài rất đẹp và rất lãng mạn.
bên cạnh sự lãng mạn đó, tình yêu còn là một kho tàng bí mật mà không ai có thể hiểu hết được với nó. Nhưng có một điều mà chắc hẳn chúng ta luôn đồng cảm với nó, đó chính là khát vọng của tình yêu. Vâng, mà khát vọng của tình yêu con người thì không bao giờ có thể thay đổi được. Vâng, mà chính vì để đó mà chúng tôi muốn nói đến tình yêu của chú rể Trọng Phúc và cô dâu Mỹ Duyên. Sau một thời gian tìm hiểu và quen biết, được sự đồng ý và nhất trí của hai bên gia đình, thì đôi bạn đã chọn ngày hôm nay làm lễ thành hôn chính thức nên nghĩa vợ chồng. Và kính thưa tất cả quý vị, hôm nay xin được chúc may tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Phút này xin được trân trọng kính mời chú rể Trọng Phúc, chúng ta sẽ cùng nắm tay cô dâu Mỹ Duyên cùng tiến về lễ đài của hạnh phúc. Xin mời đôi bạn trẻ chúng ta cùng tiến về sân khấu ạ. Bông hoa đẹp nhất của chúng ta đã có mặt trên sân khấu của ban tổ chức hôn lễ ngày hôm nay. Và trang cùng với chú rể Trọng Phúc và cô dâu Mỹ Duyên xin phép được nghiêng đầu cúi chào gửi lời tri ân đến toàn thể quý vị khách quý ạ. Kính thưa toàn thể quý vị, chú rể Trọng Phúc và cô dâu Mỹ Duyên chúng ta có được ngày vui trọn vẹn ngày hôm nay là nhờ công ơn sinh thành dưỡng dục và sự tác hợp của gia đình, của cha mẹ hai bên. Và tuyệt vời biết bao với câu nói ân cha thì cao nặng như núi cả, nghĩa mẹ hiền thì sâu rộng tựa biển khơi. Dù cho con đi suốt cả cuộc đời vẫn không làm sao quên hết được ơn người sinh ra. Trong những phút hạnh phúc của cặp đôi, xin được trân trọng giới thiệu và kính mời cùng tiến về phía sân khấu để cùng ra mắt toàn thể quý vị khách quý trong ngày hôn lễ hôm nay. Vâng, về phía đại diện nhà trai xin được mời ông Nguyễn Văn Lực và bà Nguyễn Thị Hạnh là song thân của chú rể xin vui lòng tiến về sân khấu để ra mắt phóng viên hay họ. Xin trân trọng kính mời. Về phía đại diện họ nhà gái xin được trân trọng giới thiệu và kính mời quý ông Phan Tấn Hiền, còn quý bà Nguyễn Thị Kim Trung là song thân cùng cô dâu Mỹ Duyên cùng tiến về sân khấu. Xin được trân trọng kính mời. Quý vị hiện tại đại gia đình hạnh phúc đã có mặt trên sân khấu của ban tổ chức hôn lễ hôm nay. Và đang xin được trân trọng kính mời quý vị ta hãy cùng dành một tràng pháo tay thật to để cùng chúc mừng cái niềm vui hạnh phúc của gia đình ngày hôm nay được không ạ? Xin cảm ơn toàn thể quý vị rất nhiều. Thì xin được cảm ơn tấm chân tình của tất cả quý vị đã đến đây chung vui với gia đình chung buổi tiệc ngày hôm nay. Vâng, và trong quá trình tiếp đón tiếp đẩy có điều chi sơ suất thì kính mong tất cả quý vị thương tình bỏ qua. Vâng, và cũng xin được chúc cho cô dâu và chú rể chúng ta trăm năm tình duyên mãn bậc đồng nghĩa phù thê. Vâng, và cũng không quên rằng là chúc cho tất cả quý vị có một buổi tiệc thật vui, dùng tiệc thật là ngon men. Vâng, và để lưu lại những hình ảnh đẹp của đôi bạn trong ngày cưới thì sẽ được mời cô dâu và chú rể chúng ta thực hành nghi thức đầu tiên, đó là nghi thức vui rượu sâm băng. Sẽ được mời hai bạn chúng ta tiến về thắp ly. Anh sẽ vì em làm thơ tình ơi, sẽ gom mây kết hình lâu đài, đợi chờ một đêm trăng nào tới, đợi chiều vàng hôn trên làn táo, đợi một lần không gian đổi mới đón hai đứa chúng ta mà thôi. Tình tú trời cao thành vương miền xa, khai lễ đăng quang vũ trụ trong đèn, hoàng hậu về cáo sang quyền quý, đẹp nụ cười quân vương vừa ý, và lâu đài mang tên tình ai đón hai đứa chúng ta mà thôi. Em ơi lâu đài tình ai đó chắc không có trên trần gian, anh đưa em vào bằng tiếng hát chấm đôi cánh những thiên thần. Em ơi lâu đài tình ái đó sáng trong ánh tinh cầu xa, cho nên cho dù ngàn năm qua con vẫn vương đôi hồn hoa. Anh kết lầu hoa bằng thơ tình cho mắt em xanh đến tận muôn đời,
nghe lừa dối, lời hẹn đầu chưa đi vào tôi. Con cũng xin phép gia đình ông nội bà nội, ông ngoại bà ngoại hai bên đã đến đây giữ buổi tiệc chung vui của hai cháu. Thì cũng không có gì hơn, xin kính chúc cho tất cả các anh chị em, cô bác gần xa đã đến đây giữ buổi tiệc. Xin cảm ơn rất nhiều. Sau đó thì năm mới cũng đã đến rồi. Thì xin kính chúc cho quý vị có một buổi tiệc thật là vui vẻ. Năm mới làm ăn phát tài, đã đạt. Xin cảm ơn rất nhiều. Dạ, xin cảm ơn phần phát biểu của đại diện vị chủ hôn họ nhà trai. Một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến toàn thể quý vị khách quý cùng băng phiên hay họ đã nhấn chút thời gian quý báu của mình trong ngày hôn lễ hôm nay đến về tham dự và để chúc mừng hạnh phúc cho hai em Trọng Phúc và Mỹ Duyên. Một lần nữa xin được chúc cho gia đình, chúc cho cha mẹ hai bên sẽ mãi mãi mạnh khỏe, hạnh phúc để có thể xây dựng mái ấm gia đình cho hai con. Xin mời những phút này con xin được trân trọng kính mời hai vị chủ hôn ta cùng tiến về phía bàn tiệc của mình để cùng tiếp đón những vị khách thân thương trong ngày hôm lễ hôm nay. Xin được trân trọng cảm ơn. Ngày hôm nay thì con Rằm cũng xin được thay lời cho toàn thể quý vị khách quý của chúng ta yêu cầu chú rể và cô dâu chúng ta sẽ thể hiện tình cảm nồng nàn của mình dành cho nhau trong ngày hôm lễ hôm nay ạ. Vâng, Ngọc Mai sẽ đưa ra hai giải pháp để cho chú rể chúng ta lựa chọn. Giải pháp đầu tiên đó là chú rể sẽ vòng cô dâu đi vòng quanh từng bàn tiệc để nhận những lời chúc phúc từ quan viên hai họ. Giải pháp thứ hai đó là chú rể sẽ hôn cô dâu một nụ hôn thật lâu và thật sâu tại sân khấu này. Là không biết là chú rể chúng ta chọn giải pháp thứ mấy ạ? Nói lớn lên nha. Chú rể nói nhỏ quá phải không quý vị? Nói lớn là được không? Ẩm thì để tôi ẩm giờ không rồi. Dạ, chú rể thì cũng hơi nhỏ người tí xíu mà bồng cô dâu đi đến từng bàn thì cũng hơi quá sức tí xíu nha quý vị. Thôi để tối nay chú rể bồng cô dâu vô phòng thôi được rồi. Và bây giờ ngay tại trên sân khấu này, chú rể và cô dâu chúng ta sẽ cùng chuẩn bị hôn nhau nha. Vâng, Ngọc Mai chuẩn bị ba tiếng đếm ạ. Mọi người sẵn sàng chưa ạ? Bổ tay càng lâu hơn càng lâu có được không ạ? Rồi, bây giờ xin mời cô dâu trước nha. Bây giờ cô dâu hãy chọn trên người của chú rể nơi nào cứng nhất và cô dâu sẽ đặt lên đôi vai, đôi tay của mình lên đó. Ê, cứng như chỗ đó hả? Và chú rể sẽ lựa chọn nơi nào mềm nhất trên người của cô dâu và đặt đôi bàn tay của mình lên đó ạ. À, trời, biết chỗ đó là mềm nhất. Dạ. Và sau đây xin mời quý vị em xin đếm từ 1 đến 3, quý vị hãy vỗ tay nha quý vị ha. Và càng vỗ tay quý vị càng lâu thì nụ hôn của chú rể càng lâu đến đó. Bây giờ chúng ta cùng chuẩn bị 1 2 2 rưỡi 3 Xin cùng tiến về sân khấu, xin được trân trọng kính mời.
trong giây phút này xin mời hai em chúng ta sẽ cùng đi đến từng bàn để tiếp đón những vị khách thân thương của mình trong ngày cưới hôm nay. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Hãy subscribe.
rằng ngày giây phút đầu là tim anh yêu em, khi vừa thấy em anh đã thề với bản thân mình anh sẽ yêu thương em, yêu thật chân tình. Em ấm lòng khi anh đến gần, cầm tay em trao cho em lời nói yêu em, mỉm cười cảm ơn ông trời đã cho em một tình yêu rất tuyệt vời. Dẫu cho mai sau thế giới ra làm sao, vẫn mong cho hai ta hoài có nhau. Dù đi đâu về đâu vẫn có một thứ ăn, chúng ta sẽ yêu nhau đến bạc đầu. Sẽ yêu thương em chỉ có em mà thôi, nắm lấy tay anh đi mình sánh đôi. Đèo cao hay biển khơi, sóng gió vẫn thế thôi, anh sẽ đi bên em đến trọn đời. Giây phút đầu là tim anh yêu em, khi vừa thấy em anh đã thề với bản thân mình anh sẽ yêu thương em, yêu thật chân tình. Em ấm lòng khi anh đến gần, cầm tay em trao cho em lời nói yêu em, mỉm cười cảm ơn ông trời đã cho em một tình yêu rất tuyệt vời. Dẫu cho mai sau thế giới ra làm sao, vẫn mong cho hai ta hoài có nhau. Dù đi đâu về đâu vẫn có một ước ao, chúng ta sẽ yêu nhau đến bạc đầu. Sẽ yêu thương em chỉ có em mà thôi, nắm lấy tay anh đi mình sánh đôi. Đèo cao hay biển khơi, sóng gió vẫn thế thôi, anh sẽ đi bên em đến trọn đời. Sống cho mai sau thế giới ra làm sao, vẫn mong cho hai ta hoài có nhau. Dù đi đâu về đâu vẫn có một ước ao, chúng ta sẽ yêu nhau đến bạc đầu. Sẽ yêu thương em chỉ có em mà thôi, nắm lấy tay anh đi mình sánh đôi. Đèo cao hay biển khơi, sóng gió vẫn thế thôi, anh sẽ đi bên em đến trọn đời. Đèo cao hay biển khơi, sóng gió vẫn thế thôi, anh sẽ đi bên em.